Mô hình ngôn ngữ là một trong những nhiệm vụ cơ bản và quan trọng nhất trong xử lý ngôn ngữ tự nhiên. Đây cũng là một nhiệm vụ mà mạng RNN thực hiện rất tốt. Trong video này, bạn sẽ tìm hiểu về cách xây dựng mô hình ngôn ngữ bằng mạng RNN, và điều này sẽ dẫn đến một bài tập lập trình thú vị vào cuối tuần này, nơi bạn xây dựng mô hình ngôn ngữ và sử dụng nó để tạo ra văn bản giống Shakespeare và các loại văn bản khác. Chúng ta hãy bắt đầu. Vậy mô hình ngôn ngữ là gì? Giả sử bạn đang xây dựng một hệ thống nhận dạng giọng nói và bạn nghe thấy câu món salad táo và lê rất ngon. Vậy bạn vừa nghe tôi nói gì? Tôi đã nói món salad táo và lê phải không? Hay tôi đã nói món salad táo và quả lê? Bạn có lẽ nghĩ câu thứ hai có khả năng xảy ra hơn nhiều. Và trên thực tế, đó là điều mà một hệ thống nhận dạng giọng nói tốt sẽ giúp ích, mặc dù hai câu này nghe hoàn toàn giống nhau. Và cách một hệ thống nhận dạng giọng nói chọn câu thứ hai là bằng cách sử dụng mô hình ngôn ngữ. Mô hình này cho nó biết xác suất của một trong hai câu này là bao nhiêu. Ví dụ, một mô hình ngôn ngữ có thể nói rằng cơ hội của câu đầu tiên là 3,2 nhân 10 lũy thừa âm 13, và cơ hội của câu thứ hai giả sử là 5,7 nhân 10 lũy thừa âm 10. Và như vậy với những xác suất này, câu thứ hai có khả năng xảy ra cao hơn nhiều so với câu đầu tiên với hệ số hơn 10 lũy thừa 3. Và đó là lý do tại sao một hệ thống nhận dạng giọng nói sẽ lựa chọn thứ hai. Vậy mô hình ngôn ngữ làm là cho bất kỳ câu nào, công việc của nó là cho bạn biết xác suất của một câu, của câu cụ thể đó. Và xác suất của câu, ý tôi là nếu bạn nhặt một tờ báo ngẫu nhiên, mở một email ngẫu nhiên, hoặc chọn một trang web ngẫu nhiên, hoặc lắng nghe điều tiếp theo ai đó nói, người bạn của bạn nói, cơ hội là gì mà câu tiếp theo bạn đọc ở đâu đó trên thế giới sẽ là một câu cụ thể, như món salad táo và lê. Và đây là một thành phần cơ bản cho cả hệ thống nhận dạng giọng nói, như bạn vừa thấy, cũng như cho hệ thống dịch máy, nơi hệ thống dịch muốn chỉ đưa ra các câu có khả năng xảy ra. Và vì vậy công việc cơ bản của một mô hình ngôn ngữ là nhập vào một câu mà tôi sẽ viết như một chuỗi Y1, Y2 lên đến Y2. Và đối với mô hình ngôn ngữ, sẽ hữu ích khi biểu diễn các câu dưới dạng đầu ra Y thay vì đầu vào X. Nhưng điều mà một mô hình ngôn ngữ làm là nó ước tính xác suất của chuỗi từ cụ thể đó. Vậy làm thế nào để xây dựng một mô hình ngôn ngữ? Để xây dựng một mô hình như vậy bằng cách sử dụng mạng RNN, trước tiên bạn sẽ cần một tập huấn luyện bao gồm một ngữ liệu lớn văn bản tiếng Anh hoặc văn bản từ bất kỳ ngôn ngữ nào bạn muốn xây dựng mô hình ngôn ngữ. Và từ ngữ liệu là một thuật ngữ NLP, chỉ có nghĩa là một khối lượng lớn hoặc một tập hợp rất lớn các văn bản tiếng Anh, các câu tiếng Anh. Giả sử bạn nhận được một câu trong tập huấn luyện của mình như sau: mèo trung bình 15 giờ ngủ một ngày. Điều đầu tiên bạn sẽ làm là mã hóa từ câu, và điều đó có nghĩa là bạn sẽ hình thành một từ vựng như chúng ta đã thấy trong một video trước đó, và sau đó ánh xạ mỗi từ này để nói các vector quân hot hoặc đến các chỉ mục trong từ vựng của bạn. Một điều bạn cũng có thể muốn làm là mô hình hóa khi câu kết thúc. Vì vậy, một điều phổ biến khác cần làm là thêm một mã thông báo bổ sung gọi là EOS, viết tắt của kết thúc câu, có thể giúp bạn tìm ra khi nào một câu kết thúc. Chúng ta sẽ nói thêm về điều này sau, nhưng mã thông báo EOS có thể được thêm vào cuối mỗi câu trong tập huấn luyện của bạn. Nếu bạn muốn mô hình của mình nắm bắt rõ ràng khi nào câu kết thúc, chúng ta sẽ không sử dụng mã thông báo kết thúc câu cho bài tập lập trình vào cuối tuần này. Nhưng đối với một số ứng dụng, bạn có thể muốn sử dụng điều này. Tôi sẽ nói sau điều này ở đâu. Vì vậy, trong ví dụ này, chúng ta có Y1, Y2, Y3, E4, E5, E6, E7, E8, E9. 9 đầu vào trong ví dụ này nếu bạn thêm mã thông báo kết thúc câu vào cuối. Và trong quá trình mã hóa từ, bạn có thể quyết định xem dấu chấm câu có nên là một mã thông báo hay không. Trong ví dụ này, tôi chỉ bỏ qua dấu chấm câu. Vì vậy, tôi chỉ sử dụng từ ngày như một mã thông báo khác và bỏ qua dấu chấm câu. Nhưng nếu bạn muốn coi dấu chấm câu hoặc các dấu chấm câu khác là mã thông báo rõ ràng, thì bạn cũng có thể thêm dấu chấm câu vào từ vựng của mình. Bây giờ, một chi tiết khác sẽ là,
Điều gì sẽ xảy ra nếu một số từ trong tập huấn luyện của bạn không có trong từ vựng của bạn? Vì vậy, nếu từ vựng của bạn sử dụng 10.000 từ, có thể 10.000 từ phổ biến nhất trong tiếng Anh, thì thuật ngữ Mao, như trong mèo Ai Cập Mao là một giống mèo, có thể không nằm trong một trong 10.000 mã thông báo hàng đầu của bạn. Vì vậy, trong trường hợp đó, bạn có thể lấy từ Mao và thay thế nó bằng một mã thông báo duy nhất gọi là UNK, viết tắt của từ không xác định, và chúng ta chỉ mô hình hóa cơ hội của từ không xác định thay vì từ cụ thể. Sau khi thực hiện bước mã hóa từ, về cơ bản có nghĩa là lấy câu đầu vào và ánh xạ nó tới các mã thông báo riêng lẻ hoặc các từ riêng lẻ trong từ vựng của bạn. Tiếp theo chúng ta hãy xây dựng một mạng RNN để mô hình hóa cơ hội của các chuỗi khác nhau này. Và một trong những điều chúng ta sẽ thấy trên slide tiếp theo là bạn kết thúc việc đặt đầu vào x thê bằng y của thê trừ. Nhưng bạn sẽ thấy điều đó trong một chút nữa. Vì vậy, hãy tiếp tục xây dựng mô hình RNN. Và tôi sẽ tiếp tục sử dụng câu này làm ví dụ đang chạy. Đây sẽ là kiến trúc mạng RNN. Tại thời điểm 0, bạn sẽ kết thúc việc tính toán một số kích hoạt A1 như một hàm của một số đầu vào x1. Và x1 sẽ chỉ được đặt thành tập hợp tất cả các số 0 thành một vector 0. Và A0 trước đó, theo quy ước, cũng đặt nó thành một vector số 0. Nhưng điều mà A1 làm là nó sẽ đưa ra một dự đoán softmax để cố gắng tìm ra xác suất của từ đầu tiên y là gì. Và đó sẽ là y1. Vì vậy, bước này thực sự làm là nó có một softmax đang cố gắng dự đoán xác suất của bất kỳ từ nào trong từ điển của bạn là gì. Cơ hội là gì, bạn biết đấy, từ đầu tiên là A. Cơ hội là gì mà từ đầu tiên là Aaron. Và sau đó cơ hội là gì mà từ đầu tiên là mèo. Tất cả các cách đến cơ hội là gì mà từ đầu tiên là Zulu. Hoặc cơ hội là gì mà từ đầu tiên là một từ không xác định. Hoặc cơ hội đầu tiên là gì, bạn biết đấy, từ đầu tiên là mã thông báo kết thúc câu hoặc không nên xảy ra, phải không? Phải không? Nhưng vậy, y mũ 1 được xuất ra theo một softmax, chỉ dự đoán cơ hội của từ đầu tiên là bất cứ điều gì cuối cùng nó là. Và sau đó, trong ví dụ của chúng ta, nó đã trở thành từ mèo. Vì vậy, đây sẽ là đầu ra softmax 10.000 chiều nếu bạn có từ vựng 10.000 từ hoặc 10.002. Tôi đoán, nếu bạn đếm từ không xác định trong câu là 2 mã thông báo bổ sung. Sau đó, mạng RNN tiến lên bước tiếp theo và có một số kích hoạt A2 bước tiếp theo. Và ở bước này, công việc của nó là cố gắng tìm ra từ thứ hai là gì. Nhưng bây giờ chúng ta cũng sẽ cung cấp cho nó từ đầu tiên chính xác. Vì vậy, chúng ta sẽ nói với nó rằng, trong thực tế, từ đầu tiên thực sự là mèo. Vì vậy, đó là im. Vì vậy, nói với nó mèo. Và đây là lý do tại sao y1 bằng x2. Và vì vậy, ở bước thứ hai, đầu ra lại được dự đoán bởi softmax của chúng ta. Công việc của mạng RNN là dự đoán cơ hội của nó là từ gì. Là A hoặc Aaron hoặc mèo hoặc Zulu, hoặc từ không xác định, hoặc EOS, hoặc bất cứ điều gì, cho những gì đã xảy ra trước đó. Vì vậy, trong trường hợp này, tôi đoán câu trả lời đúng là trung bình, vì câu bắt đầu bằng mèo trung bình. Và sau đó bạn tiếp tục bước tiếp theo của mạng RNN, nơi bạn bây giờ tính toán, nhưng để dự đoán từ thứ ba là gì? Đó là 15. Bây giờ chúng ta có thể cung cấp cho nó hai từ đầu tiên. Chúng ta sẽ nói với nó mèo trung bình là hai từ đầu tiên. Vì vậy, đầu vào tiếp theo ở đây, x3 sẽ bằng y2. Vì vậy, từ trung bình được nhập vào, và công việc này là tìm ra từ tiếp theo trong chuỗi là gì. Nói cách khác, cố gắng tìm ra xác suất của bất kỳ từ nào trong từ điển cho rằng những gì vừa xảy ra trước đó là mèo trung bình. Và trong trường hợp này, câu trả lời đúng là 15. Và cứ thế cho đến cuối cùng bạn kết thúc ở bước thời gian tôi đoán là 9, bạn kết thúc việc cung cấp cho nó x9 bằng y8, đó là từ ngày. Và sau đó điều này có A9. Và công việc của nó là đầu ra y mũ 9. Và điều này tình cờ là mã thông báo EOS. Vì vậy, cơ hội của bất cứ điều gì là gì cho tất cả mọi thứ đã đến trước. Và hy vọng bạn sẽ dự đoán rằng có một cơ hội cao của mã thông báo EOS trong câu. Nhưng vì vậy, mỗi bước trong mạng RNN sẽ xem xét một số tập hợp các từ trước đó, chẳng hạn như cho 3 từ đầu tiên.
phân phối trên từ tiếp theo là gì. Và vì vậy, mạng RNN này học cách dự đoán từng từ một, đi từ trái sang phải. Tiếp theo, để đào tạo mạng neuron này, chúng ta sẽ xác định hàm chi phí. Vì vậy, tại một thời điểm t nhất định, nếu từ đúng là y thê, và mạng neuron softmax dự đoán một số y mũ thê, thì đây là hàm mất mát softmax mà bạn đã quen thuộc. Và sau đó tổn thất tổng thể chỉ là tổng trên tất cả các bước thời gian của tổn thất liên quan đến các dự đoán riêng lẻ. Và nếu bạn đào tạo mạng RNN này trên tập huấn luyện khởi chạy, những gì nó sẽ có thể làm là, cho bất kỳ tập hợp từ ban đầu nào, chẳng hạn như mèo trung bình 15 hoặc mèo trung bình 15 giờ, nó có thể dự đoán cơ hội của từ tiếp theo là gì. Và cho một câu mới, giả sử Y1, Y2, Y3 chỉ với 3 từ cho đơn giản. Cách bạn có thể tìm ra cơ hội của toàn bộ câu này sẽ là trả softmax. Đầu tiên cho bạn biết cơ hội của Y1 là gì. Đó sẽ là đầu ra đầu tiên này. Và sau đó cái thứ hai có thể cho bạn biết cơ hội của P của Y2 cho Y1 là gì. Và sau đó cái thứ ba cho bạn biết cơ hội của Y3 cho Y1 là gì. Và Y2. Và vì vậy, bằng cách nhân 3 xác suất này, và bạn thấy nhiều chi tiết hơn về điều này trong bài tập lập trình, nhưng chính bằng cách nhân 3 điều này mà bạn kết thúc với xác suất của câu 3 từ này. Vì vậy, đó là cấu trúc cơ bản về cách bạn có thể đào tạo một mô hình ngôn ngữ bằng cách sử dụng mạng RNN. Nếu một số ý tưởng trong số này vẫn có vẻ hơi trừu tượng, đừng lo lắng về điều đó. Bạn sẽ được thực hành tất cả những ý tưởng này trong bài tập lập trình. Nhưng tiếp theo, hóa ra một trong những điều thú vị nhất bạn có thể làm với mô hình ngôn ngữ là lấy mẫu các chuỗi từ mô hình. Hãy xem điều đó trong video tiếp theo.